Anh Thi Chim xin kính chào tất cả quý vị và chào mừng quý vị đến với chương trình Chiến Tình Yêu số 567. Và ngày hôm nay thì anh Thi Chim xin trân trọng giới thiệu đến quý vị một nhân vật rất là đặc biệt trong cộng đồng người Việt của chúng ta. Đó là anh Tony Dinh. Và anh Tony Dinh là ứng cử viên gốc Việt duy nhất trong cái mùa bầu cử tại thành phố Calgary này vào tháng 10 sắp tới. Và anh Anthony Dinh đang ra tranh cử cái chức vụ là nghị viên hội đồng thành phố vùng 10, tức là Ward 10 Councillor. So welcome Tony to our program and congratulations for running such a successful campaign so far. Yeah. Yeah, thank you so much for having me, Anthony. Yeah, you're very welcome. So let's start with my first question. Who is Tony Dinh? Who are you? Yeah, you bet. So who is Tony Dinh? So Tony Dinh is a born and raised Calgarian. I was born and raised in Northeast Calgary. Whitehorn. I am the Vietnamese from descent. I was raised from a refugee family. My parents fled Vietnam on a boat in the middle of the night for freedom, for a future for my family and my siblings, and be able to provide be in a democratic society. And so my parents always raised me that we're here for a future for you guys, for you really. I'm the youngest one here, and so my parents, they came here to Canada with 3 children, right? And my 2 brothers were born in Vietnam. My sister was born in a refugee camp in Malaysia. And they said I was born here because that if they ever got sent away from Canada, they ever got deported, I'm a born Canadian, that I can rescue them back, bring them back to Canada because I'm born here. Okay, let me translate your message briefly. And by the way, this interview will be served in 2 languages, in English and Vietnamese. Và thưa quý vị, chương trình ngày hôm nay thì anh Thi Chim sẽ phục vụ quý vị bằng 2 thứ tiếng, tiếng Việt và tiếng Anh. Khi mà anh Tony Dinh tâm sự với chúng ta rồi thì anh Thi Chim sẽ thông dịch lại những ý chính. So I just translate the main points of his messages, not just verbatimly word by word, okay? Kính thưa tất cả quý vị, tôi tên là Tony Dinh. Tôi sinh ra và lớn lên tại đất nước Canada này. Bố mẹ của tôi là 2 người thuyền nhân Việt Nam, đã rời Việt Nam, và các chị em của tôi thì được sinh ở bên đảo, nhưng riêng tôi được sinh ở đây. Và bố mẹ tôi cũng nói đùa rằng nếu mà có chuyện gì xảy ra thì tôi có thể cứu giúp được gia đình tôi khi mà tôi là người công dân Canada. Và tôi rất là vinh dự được các bạn cũng như trong cộng đồng ủng hộ để ra tranh chức vụ nghị viên hội đồng thành phố vùng 10 của thành phố Calgary này. Wow, that's great. What's such a good resume as well. Like, and thank you so much for running, because we would love to see a great example of a successful Vietnamese Canadian in Canada. I understand that when you run for an office, you must have some slogan or some mission, and I detect 6 of the keywords here. So can you talk to the people about these 6 keywords? Yeah, good point. So the 6 points we have, these are principles that I believe in. This is where I really operate from. So the 6 points we have are being accountable. I'm a builder and entrepreneur, collaborator, inspirational, problem solver, and visionary. And so, running this campaign, these are what I stand for. And so I stand by integrity. If I say I do something, I'm going to do that. And that's what really has gotten me to where I'm at today. And so it served me, and people have that understanding of me that Tony will do what he says, and that's what's gotten me to be a successful business owner. So I'm a builder. I build homes. And so now where we're at with the Northeast Calgary, it needs attention, and it needs to get revitalized. It needs reinvestment in our community. Và kính thưa quý vị, thì như anh Tony Dinh đã tâm sự với quý vị, đây là 6 mục tiêu mà anh Tony Dinh nếu mà đắc cử thì anh sẽ thực hiện. Thứ nhất là accountability, tức là uy tín và trách nhiệm. Thứ nhì là inspirational, tức là tạo nguồn cảm hứng cho tất cả mọi người. Và builder, entrepreneur, tức là anh là một thương gia và là một người xây cất nhà cửa và xây dựng cộng đồng. Problem solver, tức là anh là người giải quyết các vấn đề trong cộng đồng. Và collaborator, tức là anh làm việc chung
với mọi người chứ không phải làm việc riêng lẻ giống như một nhà độc tài. You know a dictator, you know what I'm saying? I don't see that from you. No, sir. Và anh là visionary, tức là một người có một cái tầm nhìn xa để là giúp đỡ cho cái cộng đồng, nhất là cái vùng 10 này. Cũng đông người Việt lắm, sẽ có nhiều cái tiến triển tốt đẹp hơn. Wow, I love these. These are, I think, all the virtues of a great politician, which we may not have very frequently. Okay? So, Ward 10, can you please mention all of the areas in Ward 10 who will be able to vote for you? Yeah, okay, so we'll start alphabetical order, but I want to show everyone just a little map. So east of Deerfoot and between McKnight and Memorial to Stony Trail and included Coral Springs. So the communities are Abbeydale, Coral Springs, Marlborough Park, Mayland Heights, Monterey Park, Pine Ridge, Rundle, Temple, Vista Heights, and Whitehorn. Whitehorn is where I grew up, and Monterey Park is where I live currently. Wow! Vậy là những cái vùng này á, quý vị ơi, toàn là Chim thấy toàn là có cộng đồng người Việt sống đông lắm. Giống như khu Abbeydale, khu Coral Springs, Marlborough, chọn người Việt không à. Marlborough Park, Mayland Heights, Monterey Park, Pine Ridge, Rundle, Temple, Vesta Heights and Whitehorn. Người Việt rất là nhiều ha quý vị. Nhưng mà quý vị nhớ một điều rằng á, là Anthony Dinh sẽ đại diện cho tất cả các sắc tộc, chứ không phải là chỉ đại diện cho cộng đồng người Việt mà thôi. So he's going to represent all ethnicities, not only in the Vietnamese community. So please be reminded that even though, you know, as a Vietnamese Canadian, you need to support not only from the Vietnamese community members, but all the members of all ethnicities as well. Yeah, 100%, and that's what that's what I strive to do. I want to represent all of the people in Ward 10. And so there's so many ethnics. It's a very ethnic, diverse, a lot of minorities in the communities. And I have been getting so much support from the minorities because they understand that we've been through it all together through the years, through the last, for me, 37 years. And we've been through a lot of struggles. We've been through a lot of diversity. And now we are able to give back to the community and be a contributing member for our community that we all live and we choose to really raise families and be a part of. Đúng vậy, anh Tony Dinh cũng đã lặp lại những gì anh thầy Chim nói, là anh sẽ phục vụ tất cả các cộng đồng, các sắc tộc trong vùng 10 và anh sẽ làm hết mình để cho những gia đình đó có cuộc sống an bình, ấm no và hạnh phúc. Wow, Tony, I give you a great news. We have the audiences all over the world. We have the audience from Europe. Xin chào, em Thảo Quyên đến từ Hà Lan, anh Trường Thập đến từ Việt Nam, Thành Lộc to Canada, and we have people from the USA, everywhere. Oh wow, you guys are very supportive of my program. Thank you so much. Xin cảm ơn tất cả các quý vị khắp nơi trên toàn thế giới đang xem cái chương trình này nghe. Có đại diện từ châu Âu, rồi bên châu Mỹ, rồi bên châu Úc, chỉ thiếu châu Phi thôi. We don't have the representative from Africa. But hopefully I can find one. Xin chào Hoa hậu ca sĩ Hà Ngọc Vân, người em gái thân yêu của anh Anthony Chim. Just a commercial break to say hi to your supporters, and they can help me to promote this program as well. Quý vị nhớ chia sẻ video clip này nha quý vị ơi. Đây là người đại diện của cộng đồng Việt Nam duy nhất trong cuộc chiến này với những sắc tộc khác đó quý vị. Thì anh Tony Dinh sẽ ra tranh cử với chức vụ là nghị viên hội đồng thành phố mà vùng 10. Dạ, cho nên là xin mời quý vị chúng ta vừa xem vừa chia sẻ về video clip này. Chia sẻ liền nha quý vị ơi vào các nhóm, ok? In all groups. By the way, I have to ask you the next question, the very important one. Why should we vote for you? Well, you look very friendly and very gently spoken, everything, but to me it's not enough. People can be the same. Why should we vote for you? Because I know there are 11 other challengers will challenge you to get that position. So why should we vote for you? And I know that, oh my God, I read this. This is great. So can you elaborate on this? Okay, yeah. So this is from the magazine 12 CSI, and so we, when we want to promote ourselves, we want to make sure that we promote with the good companies, good corporations. So this is 12 CSI. It's a community connector for safety, and so we partnered up with them to get our name out there. And so we are on the back cover here. 30,000 homes has received this magazine, and so it says "Stronger Together."
And we really believe that Ward 10, we want to bring our community together, and we are stronger together, and our diversity is our strength. We know that. We have probably the most diverse communities, and so there's never been a better time to have our community's voice be heard. And I've been talking to many people, and I've listened to them, and they felt that they haven't been heard before. And so now that we have an opportunity to be heard, and I say that I represent the underrepresented, the people that feel that they cannot do anything. And so now I'm standing up for the community. I'm a strong young leader. A lot of people that connect on the platform, they are supporting a strong young leader. And so when we look at, I looked at my education and my experience. So as civil engineering, and I studied real estate development at the U of C. And not just education, I have the work experience also as a builder to run a successful building company. We are building affordable housing because we need to build more houses so that allows people to, A, help with the homeless population, B, lower the crime for these people that are not on the streets all the time, and then also it gives them an opportunity to deal with the mental health. And so those are some of the points. And so why we should vote for me is that I've been here with all the people. I've born and raised in Northeast Calgary, and a lot of people realize that I am someone that they can talk to and they can listen, and I'm ready to take action, and that I can stand up for the communities of Ward 10. Wow, that's wonderful. Let me briefly translate your messages. Quý vị ơi, thì như anh Tony Dinh nói rằng là anh Tony Dinh vừa được xuất hiện ở cái bìa sau của cái cuốn 12 Communities Connector. Thì đây nói về những cái thành tích của anh đã đạt được, và anh cảm thấy rằng anh muốn đại diện cho cộng đồng các sắc tộc mà đã bị lãng quên trong suốt thời gian qua tại thành phố này, đặc biệt là tại khu vực 10. Cái việc giống như là ngay cả việc sửa chữa đường xá hay là xây dựng công viên cũng rất là chậm chạp. Bất cứ chuyện gì xảy ra trong cái vùng 10 này thì không có được làm nhanh giống như những cái vùng khác. Rồi anh Tony Dinh là người có học vấn, đã tốt nghiệp những cái trường tại Đại học University of Calgary, ra làm chủ một cái công ty xây dựng. Đặc biệt là ông xây những cái nhà tình thương cho những người mà có cái income thấp, giống như cái thu nhập thấp đó quý vị. Rồi ông cảm thấy là ông sinh ra và lớn lên ở cái vùng 10 này, ông biết hết những cái nỗi lòng của người dân trong cái vùng này, cho nên ông muốn ra để tranh cử, không phải là để có một cái chức vụ gì cả, nhưng để có một cái tiếng nói để giúp đỡ những người mà cái tiếng nói của họ quá nhỏ bé trong cái cuộc sống này. Yes. Và nhất là con cái của người thuyền nhân nữa, là boat people, refugees, thì ông hiểu là cái cuộc sống nó khó khăn như thế nào trên đất nước Canada này, và ông cũng muốn giúp đỡ những người di dân đó. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Okay, so one final question. Can you tell us about the voting date? I know that we have advanced voting, and we have the election day. Yeah, okay. So advanced voting is on October 4th to the 10th. And so I encourage all of my supporters, all the volunteers, all the people in the community to go out early and do the advanced voting, because A, you can go out there, get it done, and then it's off your mind. Invite your friends, make an event out of it, and then get it done. And then B, on election day, October 18th, some things happen. Sometimes you have to go to work, you have to go to the hospital, there's emergencies, and sometimes we don't plan for that. So it's easy to get it in there, go in early and get it done and get it off your chest. Đúng vậy quý vị, thì hiện tại là có 2 ngày, 2 lần chứ, để cho quý vị có thể đi bầu. Thì quý vị nhớ rằng là quý vị phải đủ 18 tuổi và là công dân Canada nha, trong cái ngày mà đi bầu. Thì nếu mà quý vị đi bầu sớm á, thì từ ngày 4 tới ngày 10 tháng 10 thì anh Tony Dinh khuyên mọi người nên đi bầu sớm, tại vì quý vị có 6 ngày để mà bầu lần. Tại vì nếu mà ngày 18 là ngày cuối cùng để mà bầu cử, ngày đó mà quý vị có chuyện gì giống như giấy tờ bị trục trặc vân vân thì quý vị sẽ không đi bầu được, thì rất là tiếc. Và quý vị muốn có xe đưa đón, đi, nhất là cộng đồng người Việt chúng ta cũng muốn xe đưa đón đi cái ngày đó, thì cứ liên lạc với anh Tony Dinh, rồi chúng ta sẽ chắc chắn là ban tổ chức cũng sẽ cố gắng để kiếm cách để cho quý vị được đi bầu. Mà quý vị nhớ rằng là bầu cử là cái quyền lợi của mình, ok? Những nơi khác họ không có được bầu cử mà.
mà quý vị được bầu cử mà quý vị không đi thì rất là tiếc. Mà nhất là kỳ này là mình có một cái ứng cử viên người Việt nữa, thì thôi mình cứ yêu thương nhau nha quý vị. I understand that you have other ways for us to contact you through social media, so can you please mention that as well? Yeah, so we're on different platforms, many different platforms. I'm on Instagram, TonyDin403. You can go to my website, tonydin.ca. Also, my Facebook, vote him in, Tony Din. And I'm also on Twitter. Wow, bây giờ có nhiều cách để liên lạc với anh Tony Din, để quý vị có nhiều câu hỏi gì thêm hoặc là muốn giúp đỡ gì trong cái cuộc bầu cử này thì quý vị có liên lạc với anh Tony Din ở Instagram là TonyDin403 ha. Còn nếu mà website sẽ là tonydin.ca, còn nếu mà Facebook á, là vote him in Tony Din, và cái Twitter là TonyDin403 là 403 nha. Quý vị nhớ nha quý vị. Vậy thôi một lần nữa là xin cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình này. Thank you so much for taking your time to talk with my audience, and I wish you all the best. It doesn't matter what happened, we're so proud of you already. We are proud of all of the candidates for running for an office, because I know that they all run with a great heart and they want to make differences in our society. And I'm just really proud to see the second generation of our boat people really have grown and have demonstrated the success in our new country, Canada. Thank you so much. And really, I invite everyone to take an active role in the democratic process. This is where we came for democracy, and so it will. The other part is taking an active role, and that's going out to vote, and in the future, run also. Và một lần nữa mà anh Tony Din xin gửi lời cảm ơn tất cả quý vị, và anh Tony Din cũng nói rằng đây là một nước có tự do, có dân chủ, nhân quyền, nhất là cái vấn đề dân chủ. Bây giờ quý vị phải làm chủ được cái sự dân chủ của mình, phải đi bầu, và hy vọng rằng trong tương lai mình sẽ có nhiều ứng cử viên gốc Việt nữa ra để tham gia các cuộc bầu cử. Một lần nữa xin kính chào tất cả quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kế tiếp nha. Bye bye, thank you so much.